Welcome to kênh Texas Live, cuộc sống Texas Real Estate Travel và Food nha. Mình là An Hằng Nguyễn, mình là Real Estate Agent ở Houston và mấy vùng lân cận. Kỳ này mình và gia đình mình không ở Texas mà đang đi vacation ở Fort Lauderdale và những city ở bên Florida ha. Thì cái băng video này thì mình sẽ review về Fort Lauderdale, mấy cái chỗ đi chơi, mấy cái beach, mấy cái food ở đằng đó. So nếu mà mọi người coi cái kênh mình mà thích, mà muốn coi more video giống vậy thì like, subscribe và comment cho mình nhé. Cảm ơn nhiều. Enjoy.